Nếu bạn may mắn được giao trọng trách làm slide thì đây chính là video dành cho bạn. Bình thường mình hay chèn ảnh vào slide vậy nè, nhưng mà nó lạ lắm, nó vẫn còn cái nền, cho nên mình đã nhấn vào đây. Xóa như này thì hơi mất thời gian. Mấy bạn vào trang web này thử nha, chọn cái mục này, mấy bạn nhập chủ đề mà mình cần tìm kiếm. Trang web sẽ cho các bạn rất nhiều hình ảnh đã tách nền, tải về và bỏ vô slide là xong. Hoặc mấy bạn vào web này, đây là kho tàng hình ảnh và video miễn phí, có mấy con gấu nhảy nhảy nữa nè, tải về rồi bỏ vô slide là xong nha. Bạn cần gì đó, có gì đây? Vào thời gian mới yêu bỗng thấy vui vui nhiều, mộng mơ khi mới yêu biết dần hơn vu vơ.